Đây là bộ CPU Fanuc 18 gạch TA, model là A02B gạch ngang 0130 gạch ngang B505. Đang để báo lỗi bộ CPU không khởi động được. Màn hình đèn xì cũng là gì không khởi động được, bị treo. Sau đây tôi phải tháo bộ này ra để kiểm tra sửa chữa. Đây là em CPU Fanuc 18 gạch TA sau khi sửa chữa xong. Bây giờ tôi sẽ tiến hành bật cho em nó khởi động lên này. Đã khởi động lên nhé. Không báo lỗi gì này. Màn hình lên bình thường rồi này. Ok nha, không có lỗi gì, nên bình thường.